Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube Gia đình Cá Tráp. Giống như đã hẹn, hôm nay mình sẽ làm video để nói về cái bài mồi xả cao iso vào mùa đông. Đầu tiên là mình sẽ phân tích về cái bài mồi một tí. Thì như các bạn đã biết, mùa đông thì cá nó rất là kén mồi, nó không có giống như mùa hè ha. Do đó là nếu mà mình vẫn giữ nguyên cái bài mồi câu, mồi xả hoặc là mình câu dango mùa hè thì mình câu vào mùa đông nó rất là khó dính cá. Do đó là mình phải đổi cái bài mồi đi. Mùa đông cá nó rất là kén mồi, nó chỉ ăn mồi động thôi, nó không có ăn mồi tỉnh giống như mùa hè nữa. Cái bài mồi của mùa hè thì là mình xả mồi xuống cho nó lắng ở dưới đáy, rồi cá nó lại nó ăn. Nhưng mà cái bài mồi mùa đông thì khác. Bài mồi mùa đông thì sẽ là mình xả mồi xuống cho nó trôi lên bền đi đó, cho mồi nó di chuyển, nó trôi theo dòng nước để cá nó đuổi theo nó ăn. Tại vì cá nó không ăn mồi tỉnh đó. Do đó cái bài mồi mùa đông nó cũng khác một tí. Mùa hè thì vì là cá nó hoạt động mạnh lắm, cá nhỏ nó đi theo phá mồi nhiều lắm mấy bạn. Do đó cái bài mồi của mình là phải lấy cái cục dango á, mình bao tôm lại để mình thả con tôm xuống tới đáy, để tránh những con cá nhỏ mà nó ở cái tầng nước ở trên đó, nó phá mồi đó. Thì cái mục đích làm dango vậy. Nhưng mùa đông thì khác, mùa đông cá nhỏ mất hết rồi, cá nhỏ đi ra biển hết rồi, thì chỉ còn những con cá lớn nó ở dưới đáy thôi, nó chui vô trong mấy cái gầm, mấy cái chỗ khuất đồ, mấy cái hốc đồ, nó trốn chứ nó không có nằm ở ngoài. Cái bài mồi mùa đông của mình á là mình không cần phải né cá nhỏ nữa. Do đó mình cứ xả mồi tự nhiên từ trên xuống đó, thì không có cá nhỏ ở tầng trên phá mồi, do đó mồi nó sẽ chìm xuống tới đáy được. Do đó cái bài mồi mùa đông này là mình xả mồi từ trên xuống cho nó trôi lung tung hết đó, thì cá nó sẽ đuổi theo cái con mồi mà trôi đó, nó ăn rồi nó ăn luôn con mồi dính trên lưỡi câu của mình. Thì mình để ý kỹ á, là những cái bài mồi của ông sư phụ mình đó là nó rất là tiết kiệm nhưng mà hiệu quả nó cao. Còn nếu mà pha đầy đủ vào á, mấy bạn xả thì đương nhiên hiệu quả nó sẽ cao rồi, nhưng mà mấy bạn sẽ mất tiền. Cái chi phí ngày nào mình cũng đi câu mà mình mua đầy đủ mồi xả đồ các kiểu. Giống như gian câu ISO bình thường người ta xả là một bịch mồi hỗn hợp nè, là cái mồi câu cá tráp á, rồi 3 kg tép, tép nhỏ là một bịch 3 kg á, bịch mồi hỗn hợp, bịch tép đó, rồi thêm một hộp là bắp á, ngô á vào. Ai có điều kiện nữa thì sò, nghêu rồi á, mà mua cái ruột không mấy bạn, người ta trộn vô thêm nữa đó. Thì như vậy là một lần đi câu á là mình sẽ tốn khoảng 3.000 yên, là khoảng 600.000 á, cho chi phí một lần đi câu của mình đó. Thì đương nhiên mấy bạn trộn như vậy là nó sẽ dính nhiều là chắc rồi đó. Nhưng mà nếu mà năm hoặc là tháng mấy bạn đi câu lần thì ok. Nhưng mà nếu mà giống như dân câu chuyên nghiệp á, là ngày nào người ta cũng đi câu, hoặc là tuần mấy bạn đi câu 2 ngày, thì mấy bạn bỏ ra cái khoản tiền là 1,2 triệu để mấy bạn một tuần mình mất hết 1,2 triệu tiền mồi, thì cái đó là nó quá phí đi. Giống như những người có điều kiện thì không sao, mà những người không có điều kiện thì sao?
chú trọng vào cái tôm phải nhiều đó. Còn cái tác dụng của cái bột bánh mì này á với lại cái bột mì á này là nó tạo dải trắng nè ha, nó tạo dải trắng, nó thu hút cá lại. Cái bột này là con cá bạc má, cá chỉ vàng đâu rất là thích nè, bột bánh mì nè đó, do đó mình dùng cái này để mình tạo dải trắng. Rồi cái mồi này là mồi ăn chủ yếu của con cá đó. Thì mùa đông nó không có giống như mấy mùa khác. Mùa khác thì mình chủ yếu là mình tạo mùi để mình dụ con cá đến. Còn cái mùa đông này á là mình tạo màu, nó tạo màu trắng đục đục để mình dụ con cá đến. Mùa đông thì cá nó ăn yếu lắm, do đó là mình phải xả chủ yếu là cái mồi cho nó ăn thôi, cho nó tích tụ ở dưới cái đáy cái chỗ mình câu. Rồi khi nào nó tới thì không biết, nó tới nó sẽ ăn. Mấy bạn cứ xả đi, thoải mái đi, đừng có sợ cá ăn no hay gì. Nguyên tắc câu cá của người Nhật á là cho cá ăn thiệt là no đó thì nó sẽ ăn mồi của mình, chứ không phải câu mà sợ cá ăn no rồi nó không có ăn mồi. Thì có bữa mình câu về mà con cá ở trong bụng mình mổ ra một nắm tép vậy nè, chắc cỡ 100 gram luôn á. Nó ăn đến mức như vậy mà nó vẫn còn tiếp tục ăn ở dưới, nó không có đi đâu. Do đó là mồi ở dưới đáy mà nhiều là con cá nó lại nó ăn lâu, sẽ kéo dài thời gian nó ở ngay chỗ cái bãi của mình câu. Thì bao nhiêu mồi ở đây là câu được 3 lần nha mấy bạn. Cái mồi này là 600 yên nè, là 120 ngàn nè, là 3 kg tép nè. Cái bịch này là 120 yên nè, là 24 ngàn. Còn bịch này 98 yên là 20 ngàn nè. Mà bịch này là xài được 5-6 lần luôn á. Còn bịch này thì xài 3 lần nè, tép này xài 3 lần nè đó. Thì cứ đổ vô rồi trộn lên thôi, rồi xả xuống ngay chỗ mình câu. Thì tôm nó tép nó còn đông đá, do đó mình lấy nước biển á mấy bạn, mình đổ vô. Cái thứ nhất á là để cho nó tan, nó rã đá ra. Còn cái thứ hai là có nước biển vô mặn á, nước biển mặn cộng với lại cái mùa lạnh này nè, nó nhiệt độ nó cũng không có cao nữa, do đó là mình có thể để y nguyên vậy nè, để ở ngoài trời luôn, không có cần phải bỏ vô tủ lạnh đâu. Mình để được 3 ngày á, 3 ngày liên tiếp. Thì ngày mình câu tầm khoảng ký tôm xả thôi, lâu lâu vứt xuống muỗng thôi chứ không cần phải xả nhiều đâu. Thì đổ bột mì vô. Bột mì thì đổ khoảng 100 gram thôi mấy bạn, không có đổ nhiều. Còn cái gói bột bánh mì này, gói làm đùi gà chiên đồ á, tôm chiên, tempura đồ thì đổ hết vô luôn. Đó, đổ hết vô, trời tôm nó tép nó tan ra rồi cái mình quậy lên. Rồi cứ vậy vứt xuống biển thôi. Tan ra đó bắt đầu nó tạo cái dải trắng vậy đó. Thì nước mà đục đục mới thu hút cá lại, nước trong lắm. Mùa đông nước trong lắm mấy bạn. Trời càng lạnh nước càng trong. Bữa nay đã tìm về được cái chỗ yêu thích rồi nè, ngay 2 chiếc phà. Bữa nay ngày thường mấy bạn ơi, không phải ngày nghỉ, nên là ở ngoài biển cũng ít người lắm, vài người. Tại ngày phép của mình nhiều quá cho nên là công ty cho nghỉ. Không nghỉ thì dồn nhiều ngày quá, mai mốt nó phải trả tiền cho mình nữa, nên nó cho nghỉ bớt. Cứ công việc mà rãng ra tí là nó lại cho hai người nghỉ, chia ra bữa nay người này nghỉ, ngày mai người kia nghỉ. Mùa đông này thì cứ vứt mồi xuống rồi ngồi chờ thôi. Mùa hè thì cái thời gian mình chờ nó ngắn lắm.
Còn mùa đông ngồi chờ chán chê luôn. Chống móm mấy bạn ơi, hồi nào cũng phải câu 2 cần chống móm. Trời đẹp quá, trời đẹp quá mà đi ngay cái giờ nước đứng. Hôm qua cũng tối mới câu được. Đáng lẽ là mình câu có một cần đằng kia thôi. Tại ngay chỗ này là hồi nãy có cái ông kia ông xả mồi ngay đây nè. Sao ông đi về rồi? Sau một hồi ông lay hoay, ông không có làm được chứ mà bị dướng phao dưới cái dưới đây. Đứt phao cái ông đổ mồi xuống đây, ông đi về, đổ nguyên một xô mồi xuống đây luôn. Mới ra câu được chắc 15-20 phút gì à. Ông đổ xô mồi xong ông về rồi mình giờ mình lại lại đây coi có kiếm giá chút đỉnh gì không. Ở đằng ngay chỗ cái đuôi phà. Wow. Chưa nói dứt câu. Tính nói ở đằng chỗ đuôi phà xả mồi 1 tiếng đồng hồ mà không thấy động tĩnh gì hết. Không lớn các bạn ơi, nhỏ xíu à. Trời, dính ngay cái mỏ luôn, giữa cái đỉnh luôn. Rồi con này nhỏ hơn con qua rồi, 41 à, 41 cm, 2 gang. Nét luôn.
khủng lắm nè mấy bạn ơi. Quá giật. Quá giật rồi. Đo thử coi nhiều ha. Sáu 3 cm. Bự hơn con bữa trước mấy bạn ơi. Thấy không? Câu cái chỗ này chua lắm mấy bạn ơi. Dính nó cứ lôi ngược vô mấy hai cái phà này không à. Trời ơi. Nó lôi vô kéo mà dính dây dướng vô trong mấy cái cọng dây neo nè. Này cũng may là câu ở sau cái tàu á, chứ ở trước cái tàu là có cái mỏ neo nữa. Nên nghe nói chắc không ai dám câu đâu. Cái này mình câu ở ngay chỗ bánh lái là sao. Chỗ này thơm thì thơm mà câu nguy hiểm quá. Mà mùa đông